Okay, welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny IELTS nha. So in this video, I'm going to show you how to deal with a new writing test that appeared on March the 28th in 2023. And this new writing test is actually quite tricky. Just like any writing test that I have done before in the last year or this year, because it's either it requires you to have a lot of knowledge to solve it, or it is tricky because of the wording. So it leads to, it forces you to approach these writing tests in a different way, in a correct way, in order to score well. If you do not approach these writing tests in the right way, your score will be very low because you risk being out of topic or off topic, you know. Ok, thì hôm nay chúng ta sẽ giải một cái đề hôm 28 tháng 3, 2023, nó cũng khá là gần đây. Thì cũng giống như những cái đề mà writing từ năm ngoái đến bây giờ đó, thì họ đều là, thứ nhất đó là đòi hỏi cái người thi, cái người mà đi thi phải có kiến thức khá là rộng, mà phải đọc nhiều mới có thể giải được, có thể làm được tốt. Và thứ nhì đó là cái cách mà họ ra đề, cái chữ từng chữ một á, nó khá là tricky, nó khá là giống như kiểu mà gài mình, để cho những bạn là có logic không có tốt á sẽ chết. Cho nên các bạn phải đọc đề rất là kỹ nha, và phân tích đề tốt. So look at this one. Most of the urgent problems can only be solved with international cooperation. Phần đông các vấn đề cấp bách chỉ có thể được giải quyết với sự hợp tác quốc tế. So what exactly is urgent problems here? It's not clear what urgent problems here means. However, if you look at international cooperation, you can think of the scope of this topic. It's about like national problems, like for example disasters, like wars, like immigration problem with export import, something like that. Các bạn lúc đầu nhìn vào cái chữ urgent problem này, nó không có rõ ràng vấn đề cấp bách này là vấn đề gì. Nhưng mà các bạn nhìn vào cái chỗ international cooperation, nó đánh tiếng được một điều, đó là cái phạm vi của cái bài này á, nó nói về những vấn đề quốc gia cần phải có sự hợp tác quốc tế nha. Ví dụ như vấn đề gì? Chiến tranh, dịch bệnh, xuất khẩu, nhập khẩu, di dân, vấn đề quốc phòng, vân vân. But it has to be urgent problems, okay? So it must be dealt with very promptly or quickly. Nó phải là vấn đề mà cấp bách nha. Tức là phải giải quyết liền, không giải quyết liền không được, nó sẽ gây hậu quả nghiêm trọng như thế. And then look at this one. Can only be solved. So the word only here, it's the it's the bad guy, you know. Cái chữ only ở đây thực sự phải nguy hiểm nha. Chỉ có thể được giải quyết. So what does it mean, the whole thing? Most of the urgent problems can only be solved with international corporations. And what does it mean? It means that without international cooperation, most of the urgent problem cannot be solved at all. Tức là cái bài này mình có thể hiểu nghĩa lại là sao? Phần đông các vấn đề cấp bách không thể nào được giải quyết mà không có cái sự hợp tác quốc tế. Tức là sự hợp tác quốc tế nó rất quan trọng chẳng hạn. So international cooperation is very important. That's what they mean by this one. So to what extent do you agree or disagree? Bạn đồng tình hay không đồng tình đến mức như thế nào? So of course, to this kind of question, you can either totally agree, totally disagree. You can agree more than disagree, or disagree more than agree, or you can choose to be totally neutral, like you agree to this part and disagree to another part, for example, in different cases. Cái dạng đề mà to what extent, đến mức độ nào á, như thế này á, thì các bạn hoàn toàn có thể approach, có thể tiếp cận theo cách là hoàn toàn đồng ý, không hoàn toàn không đồng ý nhiều hơn không đồng ý nhiều hơn đồng ý, hoặc là tôi đồng ý với điểm này nhưng tôi không đồng ý với những trường hợp khác chẳng hạn. Trung lập á. So let's first go to the opening, okay? Cái phần mở bài như thế nào? Okay. So urgent problem international cooperation is to deal with world
the problems of the world, you know. Cái vấn đề này nó liên quan đến vấn đề của thế giới. The world, so basically, moment, I need to change this one to no color. So let's just say that in this current time, trong thời hiện tại ngày nay, in this current time, in this current era, you can just say in this current era, trong thời hiện tại ngày nay, in this current era, international cooperation is thought to be of utmost importance. Là cái câu mở bài, cái câu rồi dẫn dắt chuyện á. Trong thời hiện tại ngày nay, trong cái thời hiện tại ngày nay, cái sự hợp tác quốc tế thì được nghĩ là có sự quan trọng bậc nhất. So basically it leads to the part about urgent problems. Cái câu tiếp theo sẽ dẫn đến cái vấn đề về vấn đề urgent nè. Many nations, many countries have their own shares of problems, have their own shares of problems, or just simply their own problems, have their own problems to solve. Nhiều đất nước có những vấn đề của riêng họ để giải quyết. Many countries have their own problem to solve. However, with urgent ones, tuy nhiên với những cái mà cấp bách, so problems, urgent problems, you know. However, with urgent ones, it is said that it is however, with urgent one, the collaboration here is basically cooperation, you know, sự lao động cùng nhau, hợp tác này. The collaboration between nations can be the remedy, có thể là cái phương thuốc chữa trị tình huống này. Can be the remedy or you can just say that how do you put can only be solved. Mình đặt cái chữ only be solved là như thế nào? Tuy nhiên với những cái vấn đề mà cấp bách thì sao? They can only be solved, you can just say they can only be tackled with the collaboration between nations. Chúng chỉ có thể được xử lý với cái sự hợp tác lao động, hợp tác cùng nhau của nhiều quốc gia. If you write like this, what does it mean? It means that you totally agree with this problem, with this thing in the essay title, okay? Nếu bạn viết như thế này, cái ý của nó, cái hàm ý của nó là gì? Là bạn hoàn toàn đồng ý. However, look at this one. This part about most of as well, you have to put in there. Cái phần mà phần đông nữa là cũng phải để vào này. However, with most urgent ones, so remember, all the keywords in the essay title has to be included, okay? Tất cả những cái từ khóa của cái mở bài, của cái đề bài nó bắt buộc phải đưa vào nha. Can only be solved with international cooperation. Okay, many countries have their own problem to solve. However, with most urgent one, they can only be tackled with the collaboration with the nations. So if you write like this, you totally agree, okay? However, how do you do if you don't want to agree to this? Nếu các bạn không đồng tình với cái này thì sao?
you can just say that I'll copy this one. Nếu bạn không đồng tình thì sao? If you do not agree at all, you can say however, most of the urgent situations, những tình huống khẩn cấp. Situation here can replace problems. Cái tình huống này thay thế chữ problems được. Most of the urgent situations require immediate intervention. Phần đông các tình huống mà khẩn cấp nó cần phải có sự can thiệp ngay tức khắc. Require immediate intervention from the government or of the government. Require immediate intervention of the government. Of every country. Of the government of every country. Therefore, vì thế sao? Therefore, international cooperation may not be necessary to solve them. Tuy nhiên, phần đông các vấn đề, phần đông các tình huống khẩn cấp cần phải có sự can thiệp trực tiếp của chính quyền của mỗi đất nước. Vì thế, sự hợp tác quốc tế có thể không có cần thiết để giải quyết chúng. So I could just change international cooperation to international collaboration. If you say like this, you totally disagree that you need international cooperation. So you totally disagree. Nếu mình viết như thế này là mình hoàn toàn phủ nhận cái sự mà hợp tác quốc tế là cần thiết để mà giải quyết chúng nha. However, so to solve this one, well, you have to understand, like maybe there are actually 5 different approaches possible for this kind of question, okay? But now I'm going to do like a mix. I'm going to be like in between, okay? So I'm going to follow like, okay, I agree with some situation, but other situations, some situations can only be solved with international corporations, but some others, they must be dealt with immediately by the country themselves. Okay, I'm going to do like with that approach. Mình sẽ đi theo cái hướng mà là tôi đồng tình với một số cái thì chỉ có thể được giải quyết với sự hợp tác quốc tế, còn một số cái thì bắt buộc là đất nước sở tại phải xử lý liền. So I'm just going to go in the middle, okay? And okay, so basically I'll keep the same thing here. It's ought to be of utmost important. Some urgent issues, problems or issues, you know, some urgent issues need to be tackled. Remember, problem is solved, but issue is tackled. That is just like, you know, it's often go together like collocation, you know, nó giống như collocation hay đi cùng nhau. Issue thì phải tackle, còn problem thì là solve. Some urgent issues can only be tackled with the cooperation of many nations. So this one is to paraphrase international cooperation, you know, cái này dùng để mà viết lại cái chữ international cooperation thôi để không bị lặp lại từ. While, trong khi sao? While certain problems needs solving while certain
problems need solving by the host, by the nation, by the countries themselves. Trong khi một số vấn đề cần phải được giải quyết bởi bản thân những đất nước này, by the countries themselves. If you write like this, you are opening like the way to do the body in like a part that you totally you agree with some of the problems, but another ones like you disagree, you know. So neutral, half. Nếu mình viết như thế này tức là mình mở ra cái hướng là mình sẽ làm theo hai bên. Một bên tôi đồng ý một số vấn đề, một bên tôi không đồng ý. Okay. Why certain problems need solving by the countries themselves. Okay, first body paragraph I'm going to talk about this. Okay. Cái đoạn đầu tiên của thân bằng sẽ nói về cái điều này. Đó, một số vấn đề khẩn cấp chỉ có thể được xử lý với sự hợp tác của nhiều đất nước. So issues is let's just say the nature of international cooperation, bản chất của sự hợp tác quốc tế, international corporations. It's to make a concerted effort, là để tạo ra được một cái nỗ lực mà nhiều bên tham dự. Is to make a concerted effort in order to solve to show problems that require immediate attention, such as let's talk about that pandemic, okay? Such as in case of a pandemic or war. In case of a pandemic or a war, okay? Bản chất của hợp tác quốc tế là nó tạo ra được một cái nỗ lực mà đồng thuận làm việc cùng nhau, concerted effort, để mà giải quyết vấn đề mà nó cần có sự chú ý ngay tức khắc. Ví dụ như là trong trường hợp của một cái dịch bệnh hoặc là một cuộc chiến hạn. So I will basically talk about a pandemic or war, you know. And then the second sentence I'll talk about those two, okay? Cái câu thứ hai mình sẽ nói về những cái vấn đề này. Let's just say when war breaks out. Khi chiến tranh nổ ra, when war breaks out. Of course, when war breaks out, immigrants going to flee to other neighboring countries, and it creates an immigration crisis immediately. Ngay tức khắc khi mà chiến tranh nổ ra thì dân thường sẽ chạy qua đất nước khác, nó sẽ dẫn đến cái vấn đề đó là khủng hoảng về cái vụ mà di cư á, tị nạn á. When war breaks out, millions of people would flee would seek refuge. To seek refuge, tìm nơi tị nạn. Would seek refuge in neighboring countries when a war breaks out, or when war breaks out. If you want to talk about war in general, mình nói về chiến tranh nói chung thôi. When war breaks out, million people would seek refuge in neighboring countries, and that creates
and that creates a large horde of immigrants, a large horde of refugee. Và điều đó dẫn đến một cái bầy đàn rất là lớn những người tị nạn. And that creates a large horde of refugee, which can block roads. We can block roads and create serious and create they can block roads and stop trade between countries, and stop trade between nations. Có thể tạo một cái bầy người tị nạn rất là lớn mà có thể là sẽ chặn đứng những con đường và ngăn ngừa giao dịch giữa các đất nước chẳng hạn. Which can block roads and stop trade between nations. Not only that, không chỉ có điều đó, not only that, in panic, during panic, trong quá trình mà khi mà họ là hoảng loạn như vậy, not only that, during panic, many people can die due to giẫm đạp lên nhau mà chết á, chạy giẫm đạp lên nhau mà chết. Many people can die due to accidents, or unsanitary conditions, hoặc là những cái tình trạng mà không mất vệ sinh á. We can die due to accident or unsanitary conditions. This creates more problems that one country alone cannot handle. Điều này tạo ra nhiều vấn đề mà một đất nước một mình không thể nào giải quyết được. That one country alone cannot handle. That's why đó, mình đang đưa ra một cái lý luận, đó là nhiều vấn đề mà tạo ra nhiều vấn đề mà một mình đất nước không thể nào xử lý nổi, cho nên mới dẫn đến là cần phải có hai ba nước hợp tác với nhau. Đó là một cái sự mà thuyết phục người ta tại sao lại cần hợp tác quốc tế. You need a reason, you know, you need to convince people that you need to collaborate or cooperate between countries to solve it, okay? Đó, các bạn coi từng câu một đi. Mình đều viết nó có cái sự cuốn chiếu, giống như là ý mới của câu đầu tiên sẽ là cái ý mà tiếp tục ở câu thứ hai, câu thứ ba nó cứ cuốn chiếu ý như nhau vậy. So look at this one. So a panic make all were. So when I can just say when such when such things occur, because I don't want to talk about war alone, you know. When a pandemic broke out, people actually run too. Khi mà có dịch bệnh, con người ta không chạy mất mà. Cho nên là mình kết hợp hai đó lại với nhau đi. Maybe I'm just gonna combine the two together. When such things occur, when such dreadful things occur, khi những thứ kinh khủng như vậy diễn ra. Such dreadful things here, it's pandemic or war mentioned in the previous sentence, you know, referral. Những thứ kinh khủng đó tức là mình nhắc lại cái chỗ này. And then to make the problem worse and to make it sound more convincing why you need a different country to collaborate, you can have this sentence. Để mà làm cho mọi chuyện nó nghe nó phức tạp, nó nghiêm trọng hơn, để mà nó thuyết phục cần phải có sự hợp tác nhiều đất nước, thì mình nên có câu này chẳng hạn. And then this it's your logic. Đây là cái chỗ đưa ra cái lý luận này. This is where you put your logic here. This create more problem that one country alone cannot handle. Hence many,
hence an international collaboration is needed. Vì thế một sự hợp tác quốc tế thì được cần. Hence an immediate, let's just say nhanh chóng tức thời đi. An immediate international collaboration is needed. Vì thế một cái sự hợp tác quốc tế tức thời thì được cần. Okay, so this part basically it's 93 words that I use it to agree that urgent situations, you know. This logic also say that one country alone cannot handle, so it means that it can only be solved with international corporations. Khi mình nói là những vấn đề mà một đất nước một mình thôi không giải quyết nổi, tức là sao? Tức là một số vấn đề chỉ có thể được giải quyết với cái sự hợp tác quốc tế. Nó một đoạn nói về cái điều này rồi. So one paragraph talks about this one already. So another paragraph I will talk about this. Certain problem needs solving by country themselves, okay? But these problems need to also be urgent as well. Những cái vấn đề này cũng cần phải gọi là cấp bách nha. Chứ mình nói những vấn đề mà không quá cấp bách thì nó không nghe hợp lý và nó không có thuyết phục đâu nha. Remember that certain problem here also need to be urgent as well. You know? If you approach this essay that you totally agree with this one, it's hard to prove that most of the problem can only be solved with international corporations. So it's hard to prove that most of them, you know, maybe just some of them, but not most of them. Nếu mà các bạn đồng tình với cái bài này vượt qua hướng agree thì rất là khó để mà chứng minh được là phần đông như nào. Làm sao chứng minh được phần đông? Làm sao chứng minh được phần đông là chỉ có thể được giải quyết với hợp tác quốc tế? Làm sao chứng minh được cái phần đông đó? Nó rất là khó luôn, cho nên mình nghĩ là mình đi theo cái hướng trung lập này là ổn hơn. Thì nó sẽ gọi là chỉ có một số vấn đề thì được giải quyết, chỉ có thể được giải quyết với hợp tác quốc tế thôi, một số vấn đề thôi. Còn một số vấn đề khác thì không cần. Đó, mình đi theo cái hướng đó, tại đề nó cho mà, to what extent mà. Cho nên mình đi theo cái hướng là hai bên như vậy nó sẽ dễ viết hơn. Nó né được cái chỗ này. So if you go and explain like, you know, some of the problems can only be solved with international corporations and some others they don't need that. So you can avoid having to prove that most of something, you know. You don't have to prove this key point anymore. Okay, so second body paragraph. I'll talk about like certain problem needs solving by countries themselves, okay? 128 này, this is 128 already. Let's just say there are many issues that the government of every country has to handle on a daily basis. Có rất là nhiều vấn đề mà chính quyền của mỗi đất nước phải giải quyết hàng ngày. Hence, you cannot waste time. It's like, hence you cannot waste time to ask like many of your neighboring countries to help. Hence, the aid, cái sự trợ giúp, the help of other nations, hence the aid of other nations
Wait a moment. And the aid of other nations might take some time. Might take some time to the aid of other nation might take some time to happen, to occur, or to might take some time to arrive. Và sự trợ giúp của những đất nước khác có thể tốn một khoảng thời gian nó tới. The aid of other nation might take some time to arrive. Therefore, vì thế thì sao? Therefore, immediate intervention is required. Vì thế sự can thiệp trực tiếp ngay tức khắc luôn. Immediate intervention, sự can thiệp ngay tức khắc thì cần thiết. Immediate intervention is required. And then you can give example. Taking the issue of bây giờ vấn đề mà ví dụ như là một ngân hàng phá sản, một hệ thống ngân hàng, một hay hai ngân hàng phá sản, chính quyền phải ngay lập tức là can thiệp liền, chứ nếu không cái nền kinh tế nó nát bét chẳng hạn, chứ không thể nào nhờ đất nước khác xử lý được nha. Like taking the issue of, let's just say, of a bank system going bankrupt. Taking the issue of a bank system going bankrupt. It is vital that the government acts promptly. Rất là tối cần thiết rằng chính quyền phải hành động ngay tức khắc, nhanh chóng luôn. It is vital that the government acts promptly in order to prevent a catastrophic economic crisis. Để mà phòng tránh một cái sự khủng hoảng kinh tế khủng khiếp gây ra thảm họa. As an example, như một ví dụ đi. Lấy cái vấn đề của một hệ thống ngân hàng bị phá sản như một ví dụ. This is an example I'm trying to prove. Đây là một ví dụ mà mình đang tìm cách mình chứng minh đây. It's vital that the government act promptly in order to prevent a catastrophic economic crisis. Another, and then maybe one more issue, like one more issue, okay? Một cái ví dụ khác đi. So this one is 191 already, 191 chữ see. Another, let's just say in case of, let's say, ví dụ như vấn đề mà cấp bách, urgent problem now. You have to talk about urgent problem, right? You cannot talk about any like trivial problem or problem that is not urgent, okay? Mình phải làm sao mình nói về những vấn đề mà nó cấp bách nha, chứ không được vấn đề vấn đề mà vớ vẩn hay là vấn đề không quá cấp bách nha. In case of a forest fire, trong trường hợp mà cháy rừng chẳng hạn, in case of a forest fire. Firefighters need to be present at the site. Những người lính cứu hỏa cần phải hiện diện ở cái địa điểm đó ngay tức khắc luôn. In case of a forest fire, firefighters need to be present at the site as soon as possible. Càng sớm càng tốt. Be present at the site as soon as possible. Therefore what?
So in order to extinguish the fire, để mà dập tắt ngọn lửa, in order to extinguish of the fire. Hence a call for help. Vì thế một cái sự là kêu gọi giúp đỡ. Hence a call for help. International help. Vì thế một cái sự kêu gọi, một cái lời kêu gọi cho sự trợ giúp quốc tế có lẽ không cần thiết. Hence a call for international help might not be a feasible option. Vì thế một sự kêu gọi cho sự trợ giúp quốc tế có thể không phải là một cái tùy chọn hợp lý. Might not be a feasible option in this case. Okay, then how much is this one? It's 227 already, 227 chữ này các bạn. So one more sentence, I can conclude this. Một cái câu khác để mình kết lại điều này đi. With that being said, với điều đó được nói ra. With that being said, it is essential that every country take the lead. That every country take the lead in solving their own problems. Take the lead in solving their own problems before resorting to outside help. To help from like other countries to maybe international help, okay? Vì thế rất là tối quan trọng rằng một đất nước dẫn đầu trong take the lead, tức là đi đầu trong chuyện mà giải quyết những vấn đề của riêng họ trước khi mà đụng tới cái chuyện mà giúp đỡ quốc tế, before resorting to international helps. So this is the conclusion of this sentence. Đây là cái kết luận của cái đoạn này nè. Nó kết lại cái điểm mà mình muốn chứng minh. So it concludes the point I'm trying to prove here. And then okay, so this one, how many? This one is like 250 already. You can see already 250, and that's not including like the conclusion. You see, nó còn chưa có bao gồm kết luận, mà nó 250 rồi. Okay, in conclusion. So in conclusion, it's basically I've already proved this point. So maybe in conclusion, you just conclude your points again. Maybe try to say it in different ways. Mình đã chứng minh được cái luận điểm mình đã nêu lên trên đây rồi. Thực sự cái kết luận mình chỉ viết lại nó, hoặc là mình cho thêm một cái lời khuyên nào đó chẳng hạn. Maybe give an example, maybe give an advice, something like that. In conclusion, it depends. In conclusion, it depends on. So in conclusion, depending on the nature of the problems, countries can react. Country can react một cách hợp lý, appropriately. Countries can react appropriately in order to solve them. Tùy thuộc vào cái bản chất của các vấn đề
thì các quốc gia có thể phản ứng lại một cách hợp lý để mà giải quyết chúng. Countries can react appropriately to solve them. Let's just say urgent problem. Therefore, international cooperation might be có thể là một cái phương án. Therefore, international cooperation might be a good option, but certainly it is not for all issues. Vì thế, sự hợp tác quốc tế có thể là một cái tùy chọn tốt, nhưng mà chắc chắn là nó không phải dành cho tất cả mọi vấn đề rồi. But certainly it is not for all issues. Okay, so basically I just rewrite the same idea here. Mình chỉ viết lại cùng một cái ý tưởng ở đây thôi mà. I just rewrite the same idea here. When you say some urgent issues can only be tackled with cooperation of many nations, while other certain problems need to be solved by the countries themselves. So it means that. What does it mean? It depends on the nature of them. You can choose the reaction, right? Tức là tùy vào bản chất của từng vấn đề thì mình có thể chọn cái phản ứng phù hợp. And also, you can choose international cooperation. But it's not for all the cases, not for all issues. Và có thể chọn là hợp tác quốc tế, nhưng mà không phải lúc nào cũng chọn vậy được nha. Không phải cho tất cả mọi vấn đề. Okay? Alright, so that is my essay. This is like 285 words. It lies in a perfect length for writing test 2, because minimum 250, but plus 10%, it will reach a perfect length for an IELTS writing test 2, okay? Remember, don't write too much, but you have to be able to see the logic between each sentences. What kind of role does each sentence what kind of role does each of your sentence do? So don't write too much, but you have to understand what you write, okay? Đừng có viết quá nhiều. Mỗi một câu viết nó đều phải có cái lý do xuất hiện của nó nha các bạn. Nhớ là lúc thi chỉ có 40 phút thôi nha. 250 từ là minimum, thì là cộng 10% nữa nó sẽ ra cái độ dài mà perfect, độ dài mà mỹ mãn, hoàn hảo. Cái này 285 nè các bạn thấy không? Alright, so this is my approach. Well, you can approach it in 5 different ways, like I said before. But since I'm out of time and I have to teach soon, so that this is just like my way of solving, okay? If you have more ways to solve it, please write in the comment below and I can show you. Okay? Nếu các bạn có câu hỏi gì thì các bạn cứ để với phần bình luận nha. Cái bài thực sự là có thể có nhiều cách tiếp cận lắm luôn á. Nhưng mình đã nói có 5 cách tiếp cận thì mình thêm một cái thôi chẳng hạn, tại vì mình đang không có nhiều thời gian. Ok, bye mọi người nha. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.